trước Ngô Quyền, người Việt đã hơn 1000 năm sống dưới bóng ngoại bang. Rồi bước chân quân Nam Hán theo đường biển ập vào Bạch Đằng. Ý chúng là tái lập ngục tù cho dân Việt. Ngô Quyền nhìn dòng nước. Ông hiểu biển, gió, thủy triều chính là binh khí trời ban. Ông cho đóng cọc gỗ liêm dưới lòng sông, mài nhọn đầu, bọc sắt, ém dưới sóng. Thủy triều rút, thuyền giặc lao tới, mũi thuyền vỡ nát. Chiến thuyền Nam Hán chìm trong bi kịch Bạch Đằng. Năm 938, Ngô Quyền chiến thắng, và dân tộc Việt lần đầu tiên từ đất, nước, sóng, gió tự viết quyền tự chủ của mình.